Xin chào các bạn. Sau mỗi mô hình Revit của chúng ta đều có các filter và các view template để giúp các bạn quản lý hiển thị của từng mô hình. Số lượng filter hay là số lượng view template nhiều hay ít phụ thuộc vào nhu cầu của mỗi chúng ta. Ví dụ ở đây, đối với mô hình này mình đang có các template như này, rất là nhiều view template, bao gồm template cho 3D, mặt bằng và mặt cắt. Ngoài ra mình còn có các filter. Ở đây chúng ta có khoảng 40 cái filter. Trong một trường hợp nào đó, các bạn cần thay đổi tên của filter cũng như là tên của view template là để cho phù hợp hơn. Với cách thủ công, ta sẽ chọn một cái filter bất kỳ, sau đó ấn vào phần rename. Với 40 cái filter như này, ta sẽ phải đổi tên 40 lần. Tương tự, ta sẽ phải đổi tên cho các view template nữa. Như vậy sẽ rất mất thời gian. Vì vậy, trong phần DSCons Tool, các bạn sẽ có một tính năng đó là Editor, để giúp các bạn đổi tên của view template cũng như là filter một cách nhanh chóng hơn. Ví dụ ở đây tôi sẽ đổi tên cho các view template. Các bạn nhìn thấy các view template của tôi ở đây đang có bắt đầu bằng chữ DSC, tôi sẽ đổi tên nó thành bắt đầu bằng DSCon. Tôi ấn vào phần file để tìm chữ DSC đầu tiên. Tiếp theo đó tôi sẽ thay thế DSC bằng DSCon. Tất cả các view template ở đây tôi sẽ thay thế hết như vậy. Ấn vào Reload All. Các bạn nhìn thấy kết quả phía bên này. OK. Kiểm tra ở trong phần Manage, phần View Template. Các bạn nhìn thấy toàn bộ View Template của tôi đã được đổi từ DSC thành DSCon. Tương tự đối với phần Filter, các bạn cũng hoàn toàn có thể đổi tên được nó. Bạn vào phần DSCons Tool, Editor, chúng ta chuyển sang tab Filter. Tôi cũng sẽ đổi toàn bộ DSC thành DSCon. Nhưng ở đây tôi sẽ không đổi toàn bộ filter mà tôi chỉ đổi một vài filter bất kỳ. Ví dụ tôi sẽ đổi những filter phần E là những filter dành cho hệ RC, chính là hệ điện của chúng ta. Tôi sẽ thay thế Delete Select. OK. Tôi view mặt bằng tầng 9 này, tôi sẽ vào VV và phần filter. Các bạn nhìn thấy toàn bộ filter của phần điện của tôi đã chuyển thành DSCon, tất cả các filter khác vẫn giữ nguyên là DSC. Tương tự như thế, tôi vào Editor, Filter, tôi hoàn toàn có thể bổ sung thêm prefix hay là suffix cho các filter này. Ví dụ đầu tiên là tôi sẽ đổi thành DSC này, thành DSCon, thay đổi toàn bộ các filter này. Tiếp theo nữa, mỗi filter ở đây tôi sẽ thêm cho nó một cái prefix là Việt Nam. Tiếp theo suffix tôi sẽ để thêm là VN. Prefix này tôi sẽ thêm một dấu gạch dưới và suffix này tôi sẽ thêm một dấu gạch dưới ở phía trước. Các bạn sẽ nhìn thấy kết quả. Ấn Add for all. Kết quả đã hiện ra ở đây. OK, tôi sẽ vào VV. Tab filter này nhìn thấy kết quả. Toàn bộ các filter ở đây đã được thêm chữ suffix là Việt Nam và kết thúc cuối cùng bằng VN. Vậy là chỉ với một vài thao tác đơn giản, ta hoàn toàn có thể quản lý được tên của view template cũng như là tên của filter. Chúc các bạn thành công!